Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một số cái lỗi ở trên cái quạt treo tường và dùng điều khiển từ xa các bạn nhé. Thì cụ thể đây là chiếc quạt treo tường của Vinawin. Thì cái lỗi cụ thể của con này đó là khi mà chúng ta dùng điều khiển từ xa và chúng ta bấm ở cái chế độ là đảo gió, tức là quay đi quay lại, thì lập tức là tất cả các nút ở trên điều khiển chúng ta không thể điều khiển được, mà chúng ta lại phải điều khiển bằng cái nút bằng tay. Nó rất chi là bất tiện. Ngoài ra thì nó còn có những cái lỗi khác ở trên cái quạt này, nó như thế nào thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn những cái lỗi, và các bạn chỉ cần xem xong cái video này thì mình tin rằng nó sẽ giúp ích rất nhiều cho các bạn trong cái quá trình khắc phục các cái lỗi mà cái quạt treo tường Vinawin nó xảy ra. Chúng ta cùng bắt đầu video. Thì đầu tiên chúng ta sẽ cần phải xác định xem cái điều khiển của chúng ta nó còn tốt hay không bằng cách là chúng ta sẽ bật điện thoại và hướng cái mắt hồng ngoại này vào camera của điện thoại, và chúng ta sẽ bấm từng nút một, chúng ta kiểm tra. Vậy nếu như mà cái nút mà đèn hồng ngoại nó sáng, đây các bạn nhìn thấy chưa, cái đèn hồng ngoại nó sáng như này thì là nút này tốt này, nút này cũng tốt này, nút này cũng tốt này, nút này cũng tốt này, và nút này cũng tốt. Ok, như vậy là tất cả 5 cái nút trên điều khiển này là đều ok, tốt. Rồi bây giờ mình sẽ cắm điện và sẽ test thử cho các bạn xem cái lỗi này. Đấy, thì đầu tiên các bạn sẽ bật quạt lên. Các bạn có thể là bật quạt bằng cái nút on off trên này. Đấy, các bạn bật lên thì là quạt chạy này. Đấy, cái nút này thì nó vừa là chỉnh tốc độ luôn. Thì các bạn đây là tốc độ to nhất này, ấn lần nữa thì là tắt. Rồi, như vậy là quạt vẫn chạy bình thường các bạn nhé. Hoặc các bạn cũng có thể là bật tắt trên cái nút điều khiển từ xa. Là nó bật này. Đấy, quạt chạy này. Đấy. Và tất cả cái nút trên điều khiển từ xa là chúng ta đều phải sử dụng được. Ví dụ timer này, các bạn nhìn thấy cái đèn này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Cái đèn nó vẫn chạy như này thì là nút timer là ok. Bây giờ cái lỗi nó xảy ra ở cái chỗ này, đó là các bạn bấm cái nút đảo gió này, là cái nút trên điều khiển từ xa nhé. Thì các bạn nhìn này, đây đảo gió này. Đấy, tắt đi thì là nó dừng luôn. Đấy, đảo gió này. Và chúng ta tắt từ bằng điều khiển xem có được không nhá. Đấy, không được luôn. Các bạn thấy là khi mà chúng ta bấm sang cái chế độ đảo gió, kể cả như bấm ở trên cái mạch này hay là bấm ở trên điều khiển, thì bây giờ là chúng ta sẽ không dừng lại được. Đây, chúng ta cũng không thể tắt này, tắt cũng không tắt được nữa này. Quạt nó vẫn cứ chạy. Coi như là cái chế độ đảo gió này thì lập tức là cái bo mạch của chúng ta nó sẽ không nhận cái tín hiệu điều khiển nữa. Đó, rất chi là lạ cái chỗ đấy, mà chúng ta chỉ có thể điều khiển bằng cái nút bấm này thôi. Đấy, thế nhưng mà khi mà tắt chế độ đảo gió này thì chúng ta lại điều khiển được bình thường. Đây, chúng ta chọn này. Đây, chọn tốc độ này. Đấy, tốc độ lớn nhất này, tắt quạt này. Đó, vẫn bật được. Thì bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn là nguyên nhân là do đâu nhé. Rồi đầu tiên mình sẽ phân tích cho các bạn về cái sơ đồ mạch điện của cái bảng mạch điều khiển từ xa này. Thì các bạn thấy đây, đây là cái dây nguồn. Dây nguồn nó sẽ vào đây. Còn đây là 3 cái dây là ra 3 cái số của quạt. Đấy, 3 cái số này sẽ chung với một cái dây này. Còn cái dây này chính là ra để đảo chiều gió này. Và tất cả những cái dây này nó sẽ được đóng mở thông qua các con jack đây. Cái con jack này chính là nó thay các cái nút bấm quạt thông thường ấy. Rồi thì bây giờ cái đầu tiên là cái nguồn vào. Thì cái nguồn vào nó sẽ được hạ áp qua cái con tụ này và một cái con điện trở nhỏ nhỏ phía dưới này các bạn này. Đấy. Ở đây nó sẽ có một cái cầu chì để bảo vệ. Còn cái con tụ này là tụ lọc. Tụ này nó sẽ nối song song với hai đầu nguồn để nó lọc thôi. Và sau khi mà hạ áp, đầu ra hạ áp đây, thì nó sẽ thông qua cái con diode để nó nắn thành dòng một chiều. Và nó nắn thành dòng một chiều rồi thì nó sẽ tiếp tục hạ thông qua một con điện trở đây nữa. Các bạn nhìn thấy con điện trở đây. Và đầu ra của điện trở nó sẽ thông qua một cái con diode Zener để nó ổn áp ở cái mức điện áp khoảng 5V, nó cấp cho con điều khiển đây. Đây chính là cái con điều khiển đây các bạn này. Con điều khiển này thì nó có các cái chân để điều khiển này, số 1, số 2, số 3 này, điều khiển tốc độ này, điều khiển đảo gió vân vân, thì nó là cấp cho cái con điều khiển như này. Và cái con điều khiển này nó sẽ nhận tín hiệu đầu vào thông qua hai cái nút này, một cái nút là on off và một cái nút là đảo chiều. Và một cái tín hiệu thứ ba đó là cái tín hiệu từ cái mắt hồng ngoại. Đây là chính là cái mắt hồng ngoại. Thì như lúc nãy các bạn thấy là khi mà chúng ta bật tắt thì nó đều nhận. Như vậy mình có thể khẳng định là cái mắt hồng ngoại này nó không hỏng. Đấy, nó không hỏng. Chỉ trong trường hợp khi mà chúng ta chuyển sang cái chế độ đảo gió. Đấy, đảo gió thì lập tức là nó đơ, nó không thể nhận tín hiệu từ cái điều khiển này nữa. Thì vậy thì cái nguyên nhân thông thường của những cái lỗi như thế này đó là do cái điện áp mà cấp cho con điều khiển này nó không đủ các bạn nhé. Thông thường các cái mạch mà nó hạ áp bằng cái tụ này thì nó gần như là cái độ ổn định nó không được cao lắm. Do đó là khi mà con tụ này hoặc con điện trở hạ áp này hoặc con điện trở này
hoặc kể cả con diode Zener này nó lỗi, và nhất là con tụ này nó là cái làm việc với cái điện áp cao, mục đích hạ áp chính là ở từ cái con tụ này. Nó chỉ cần sai số một chút thôi so với cái thông số ghi ở trên đây. Ví dụ như con tụ ghi trên này là 1 microfarad mà nó không đạt đủ 1 microfarad hoặc là nó có thể hơn, thì dẫn đến là cái điện áp nó cấp cho con điều khiển này nó không đủ. Đấy, nó không đủ nhưng con vi điều khiển này nó vẫn chạy. Nhưng khi đến một cái trường hợp nào đó, khi mà chúng ta chuyển sang cái chế độ là đảo gió, thì cái đảo gió thì cái motor đảo gió nó cũng sẽ chạy, dẫn đến nó sẽ tiêu thụ thêm một chip điện, nên là cái điện áp mà cấp cho cái con điều khiển này có thể nó sẽ hơi tụt một chút, dẫn đến là con điều khiển này nó nhận sai lệnh hoặc là nó sẽ không nhận lệnh nữa. Thì đấy là cái nguyên nhân chính. Và với cái nguyên nhân mà con tụ này nó hỏng ấy, thì nó dẫn đến các cái trường hợp đó là các bạn có thể là không thể bấm được các cái nút ở trên đây, hoặc kể cả như các cái nút ở trên này các bạn cũng có thể không thể bấm được. Do đó nếu như mà trường hợp mà các bạn không bấm được bất kỳ nút nào, kể cả trên điều khiển này, hoặc là nếu như các bạn bấm một cái nút này chẳng hạn, nút chuyển tốc độ, thì nó lại chạy sang cái nút timer, thì cũng có thể là do cái lỗi con vi điều khiển này. Còn trường hợp nếu như các bạn mà đã test thử tất cả các cái nút ở trên điều khiển này bằng điện thoại mà nó đã ok rồi, mà các bạn bấm bất kỳ một nút nào nó cũng không nhận, thì ngoài cái lỗi mà nó điện áp thiếu thì cũng có thể là do cái mắt hồng ngoại của chúng ta đã bị lỗi. Thì chúng ta sẽ phải kiểm tra cái mắt hồng ngoại trước đã, và chúng ta phải chắc chắn rằng cái mắt hồng ngoại ok rồi thì lúc đấy chúng ta mới nghĩ đến là cái lỗi nguồn cấp như này. Còn nếu như mà chúng ta đã loại trừ tất cả cái nguồn cấp trước ok rồi, mắt hồng ngoại cũng ok rồi, các cái phím bấm này nó không bị liệt, thì lúc này chúng ta mới nghĩ đến cái việc là con điều khiển này nó bị lỗi. Trường hợp con điều khiển này bị lỗi là cũng có thể xảy ra các bạn nhé. Và thông thường lỗi ở những cái quạt này thì là do con tụ này các bạn ạ. Mình gắt rất nhiều rồi, rất nhiều là trường hợp là con tụ này bị lỗi này. Ok, con tụ này thì nó đang ghi là 1 microfarad và điện áp là 275V. Mình sẽ đo xem là nó có được 1 mi không các bạn nhé. Chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành đo xem con tụ này nó có đạt được 1 mi không. Các bạn đo tụ thì các bạn không nên chạm cả hai tay vào đầu tụ, bởi vì nếu các bạn chạm thì nó sẽ gây ra sai số. Ok, đây mình đã đo được là 272 nanofarad. Bây giờ mình sẽ hold nó lại. Rồi, các bạn nhìn thấy đây, 272,6 nanofarad có nghĩa là được 0,2 0,3 microfarad. Nó tụt quá nhiều luôn, coi như là 0,3 microfarad đi, mà trong cái này nó là theo thông số là nó phải là 1 microfarad. Như vậy là nó tụt mất 2/3 rồi. Thảo nào là điện nó cấp ra nó không đủ. Như vậy là con tụ này đang bị dò rồi, nên là nó bị hỏng rồi. Các bạn phải thay con tụ này. Và thông thường thì các bạn nhìn thấy này, con tụ này nó khá nhỏ luôn, kiếm có thể là nó cũng hơi khó. Nếu mà các bạn không có thì các bạn ra cửa hàng các bạn cứ mua một cái tụ 1 mi như này. Đấy, 1 microfarad này. Đây là cái tụ quạt này thì nó bán rất thông dụng ở các cửa hàng điện rồi. Thì các bạn sẽ phải câu nó vào thôi. Các bạn câu nó vào đây. Xong các bạn sẽ tìm ở trong cái hốc quạt này có chỗ nào thì các bạn để vào. Bây giờ mình sẽ câu và mình sẽ test lại cho các bạn xem này. Cái con tụ này nó hay chết là vì sao? Là bởi vì cái quạt của chúng ta ấy, khi mà chúng ta cắm điện ấy, mà kể cả chúng ta không dùng ấy, thì cái tụ này nó vẫn làm việc, nó vẫn ngậm điện các bạn nhé. Nó vẫn sẽ phải cung cấp một cái điện áp nhất định để cho con điều khiển nó luôn ở trạng thái chờ. Và do đó nên là nó sẽ hay bị hỏng nhất cái con tụ như thế này. Rồi, mình đã hàn cái con tụ 1 mi này. Con tụ này là mình đã hàn, sau đó mình sẽ bỏ vào đây. Đó, và bây giờ chúng ta sẽ cắm điện vào để test thử xem các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ bật lên. Ok, quạt đã chạy. Các bạn thấy chưa? Nó đã chạy. Bây giờ mình sẽ chuyển đảo gió này, xem nó còn đưa không nhá. Đây, đảo gió này. Đấy. Đấy, bây giờ mình sẽ tắt đi để cho nó chờ quay lên, xong rồi mình sẽ tắt nó đi xem là nó có nhận tín hiệu điều khiển không nhá. Tắt này. Ok, ngon luôn nhá, tắt này, tắt là ngon luôn nhá. Đấy. Bây giờ mình sẽ bật lại này. Đấy. Lại đảo gió này. Bật hẹn giờ này. Bạn nhìn thấy chưa? Cái đèn hẹn giờ là nó sáng đấy chưa? Đó, rất ok luôn. Đây, đảo gió này, tắt đảo gió này. Đấy, đã dừng đảo gió này nhá. Bật lại đảo gió này, chuyển số đi nhá. Bây giờ bật đảo gió này. Đấy, bây giờ mình chuyển số này. Đấy, chuyển số được nhá, vẫn chuyển số bình thường nhá. Đấy, số to nhất này. Đấy, đảo gió vẫn đang chạy nha các bạn nhá.
Đấy, bây giờ bật số nhỏ này, số to này, số to, đảo gió vẫn chạy. Và các bạn có thể thấy là chúng ta có thể là điều khiển tất cả các nút ở trên này vẫn bình thường, không còn bị đơ nữa. Đây, tắt đảo gió này. Rồi, như vậy là đã xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu các bạn thấy video hay, hãy nhớ ủng hộ kênh của mình bằng cách này nhấn chuông đăng ký, like, chia sẻ để nhận được nhiều các video mới hơn. Cảm ơn các bạn.